Nếu như Marquez thi đấu thăng hoa bao nhiêu thì Bagnaia lại thi đấu ngập ngừng, lại thi đấu chập chừng và lại thi đấu lúc lên lúc xuống bấy nhiêu. Chúng ta đã nói quá nhiều về Marc Marquez rồi, các bạn có thể tìm xem lại những video mình đã tụng ca Marc Marquez lên tận trời xanh với những mỹ từ cực kỳ đẹp. Và nói chung là bây giờ chúng ta đã cạn đi những tính từ để có thể mô tả thành tích và đẳng cấp và phong độ của Marc Marquez trong màu áo của Ducati Lenovo Team. Nhưng ngay bên cạnh gara của Marc Marquez đó là tay đua người Ý số 63 Francesco Bagnaia. Sau hai chức vô địch mùa giải 2023 và 2022, đánh mất chức vô địch ở mùa 2024 với 11 chiến thắng GP, cùng với đó là rất nhiều sai lầm trước Jorge Martin, thì mùa 2025 Bagnaia thực sự muốn giành lại ngôi vô địch, nhưng mà Ducati đã mang về một con quái vật và làm cho con quái vật này càng ngày càng mạnh hơn. Một khi mà con quái vật nó đã bị tổn thương lòng tự trọng, tổn thương về danh dự, tổn thương tất cả mọi thứ, đã từng trải qua những giờ phút tưởng như là phải nghỉ hưu, kết thúc sự nghiệp, nhưng mà khi đã nhận ra tất cả những thứ đó chỉ là những năm tháng, những cơn đau, những tháng ngày dài đằng đẵng chỉ để chờ quay trở lại, thì khi mà trở lại được rồi thì con quái vật đó mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Sau một năm thử nghiệm tìm kiếm cảm giác với Gresini Racing trong chiếc Desmo GP23, thì khi mà nhảy lên chiếc GP25, con quái vật Marc Marquez đã làm cho chúng ta kinh sợ, làm cho chúng ta cảm giác như là không còn gì để nói nữa, trao cúp vô địch ngay lập tức cho Marc Marquez. Trước khi mùa giải này diễn ra, rất nhiều ý kiến đã đánh giá là như vậy, và đến nay chúng ta thấy là những ý kiến này hoàn toàn chính xác. Người đáng thương nhất không ai khác đó chính là Pecco Bagnaia. Trong những video trước đây ở kênh YouTube bị xóa thì mình đã phân tích rất rõ là tại sao Bagnaia lại đi xuống như thế, mặc dù là số điểm có đi lên so với mùa giải năm ngoái. Bagnaia dựa vào cảm giác của chiếc xe rất là nhiều và không phải là một tay đua đủ linh hoạt, đủ phương pháp để mà ứng phó giống như là Marc Marquez khi mà hoàn cảnh thay đổi. Những năm tháng ở Honda đã trui rèn một Marc Marquez biết thích ứng với mọi điều kiện, mọi hoàn cảnh. Cho dù anh chạy chiếc xe nào đi chăng nữa thì anh cũng biết phải vượt qua những cái hoàn cảnh đó. Giống như là thời trai trẻ của Pedro Acosta khi thi đấu ở Moto 3 và Moto 2. Nhưng mà Bagnaia không phải là một người như vậy. Khi chiếc xe đã quá thân quen với mình, chiếc GP24 bị thay đổi, cho dù mình không biết sự thay đổi đó là nhỏ hay lớn, nhưng mà khi cảm giác mất đi thì Bagnaia cũng mất đi những gì thuộc về thế mạnh của mình. Chúng ta đã nói trong những chặng đua đầu mùa giải này, đó là Bagnaia mất đi cảm giác phía trước của chiếc xe. Chiếc xe cảm giác như không có tuân theo sự điều khiển của Bagnaia nữa. Mỗi khi mà ép nó làm những điều mà mình muốn thì chiếc xe lại giãy đành đạch, và Bagnaia không thích cái cảm giác đó. Nếu như Marc Marquez có thể liệu cơm gắp mắm, Pedro Acosta có thể là ăn trong nồi ngồi trong hướng, nhưng mà Bagnaia thì ăn món nào thì cứ ăn món đó thôi, không có thay đổi được. Nên hoàn cảnh của Bagnaia là một sự kéo dài của nỗi đau, của sự vô vọng, của sự tìm kiếm, nhưng mà cuối cùng thì những giải pháp cũng chỉ là lóe lên ở cuối đường hầm. Rồi khi mà Bagnaia tới cuối đường hầm, tới cái ánh sáng đó thì tia sáng đó lại mất đi, làm cho công cuộc tìm kiếm của Bagnaia lại dài thêm một đoạn đường nữa. Mới đây ở cuộc đua Cộng hòa Séc thì Bagnaia nói là bây giờ cái cảm giác mà thắng chiếc xe của tôi đã không còn là thế mạnh nữa. Bagnaia trong những năm trước đây là một tay đua thắng rất sâu, rất mạnh, rất giỏi và rất khó để mà vượt Bagnaia ở những cái khúc cua đòi hỏi cái kỹ năng thắng. Nhưng mà trong mùa giải 2025 này thì những tay đua khác có thể vượt Bagnaia một cách rất là dễ dàng khi mà thể hiện cái kỹ năng thắng này. Lý do đó là Bagnaia không còn xòe được cái bánh sau ra một bên nữa để mà giúp chiếc xe vào cua nữa. Ví dụ như mùa 2024 chúng ta có thể chứng kiến là Bagnaia thắng cực sâu luôn và xòe cái bánh sau ra để mà đưa chiếc xe vào cua.
Nhưng mà mùa giải năm nay thì Bagnaia phải cực kỳ chính xác trong từng khoảnh khắc thắng. Tức là mình không còn cái cửa sổ hoạt động của chiếc xe để mà có thể vui đùa, có thể thử nghiệm với nó nữa. Mà bây giờ thì Bagnaia mỗi cú thắng đều phải thực hiện chính xác, nếu không anh sẽ mất thời gian ở cái khúc cua đó. Đó là lý do tại sao mà Bagnaia nói là bây giờ thế mạnh của tôi đã trở thành một cái điều hết sức là bình thường. Tôi không còn nắm giữ lợi thế trong những cái pha thắng như vậy nữa. Tôi cảm thấy là cảm giác phía trước của chiếc xe không tốt, rồi phía sau thì cái bánh xe nó không có xòe ra được nữa, làm cho mọi thứ trở nên khó khăn hơn rất là nhiều. Và bây giờ cộng với yếu tố là Marc Marquez tạo nên cái sự khác biệt thì Bagnaia không còn có bất cứ một cái cơ hội nào để mà đánh bại được người đồng đội ở chung gara cả. Rất là khó, tại vì Bagnaia chỉ có một kỹ năng có thể gọi là vượt trội hơn so với các tay đua khác nếu như thực hiện đúng, giống như ở mùa giải 2024, đó là braking. Nhưng mà bây giờ kỹ năng thắng này không còn là lợi thế nữa, và Bagnaia đi tìm những giải pháp để mà mang lại cái cảm giác thắng này. Chẳng hạn như là ở chặng đua nào đó thì Bagnaia thay cái đĩa thắng 340 bằng đĩa thắng 355, tức là tăng cái đường kính của cái đĩa thắng lên để cho cái lực thắng nó tốt hơn, nó chắc chắn hơn. Nhưng mà không phải trường đua nào cũng có thể sử dụng đĩa thắng 355 được. Có những trường đua thắng rất là ít, và khi mà nhiệt độ của đĩa thắng đó xuống thấp thì hiệu quả hoạt động của nó không có tốt nữa, nên là cũng rất là nguy hiểm. Cho nên là ở chặng Brno Cộng hòa Séc vừa rồi thì các kỹ sư của Ducati đã quyết định là thay cái Master Cylinder, là cái cùm thắng của chiếc xe đó anh em, thì cùm tay thắng đó anh em hay gọi là cái cùm thắng đó, cho nó lớn ra để mà có áp lực thắng tốt hơn. Nhưng mà cuối cùng thì cảm giác thắng đó nó vẫn không quay trở lại, tức là nó chỉ khắc phục được một phần nào đó thôi, còn cái sự tự tin đã mất đi rồi thì Bagnaia hiện tại không còn nữa. Đối đầu với một tay đua linh hoạt, linh động, nói chung là rất linh như là Marc Marquez thì Bagnaia gần như là không còn một vũ khí nào để mà đương đầu với Marc Marquez cả. Rất là khó. Chẳng hạn như là Fabio Di Giannantonio cũng gặp rất là nhiều khó khăn với chiếc GP25, tại vì sự thích ứng của Bagnaia và của Di Giannantonio là không tốt như Marc Marquez. Chiếc GP24 có thể là một chiếc xe đã được định hình từ trước rồi, nó đã có một cái base rất là tốt rồi, và từ đó Alex Marquez, rồi Fermin Adewe, rồi Franco Morbidelli cũng thi đấu rất là hay. Nhưng mà chiếc GP25 đòi hỏi một kỹ năng thích ứng, một kỹ năng đáp ứng với thế mạnh mới của chiếc xe này. Mình nói là thế mạnh mới nha. Dĩ nhiên là Marc Marquez và các kỹ sư của Ducati sẽ không nói thế mạnh đó là gì, nhưng mà về cơ bản thì chúng ta thấy là Marc Marquez đã tận dụng nó tốt hơn. Hai tay đua khác là Bagnaia và Di Giannantonio gặp rất là nhiều khó khăn với chiếc GP25, nên Bagnaia thêm một lý do nữa để thi đấu phập phù là như thế. Chúng ta đã có một lý do rất lớn ở phía trước, đó là cảm giác phía trước không tốt, và bây giờ thì Bagnaia nói là kỹ năng thắng của tôi bây giờ không còn là thế mạnh nữa, nó là một kỹ năng bình thường giống như là bao kỹ năng khác. Đó là lý do mà Bagnaia thi đấu rất là phập phù trong những trận đua gần đây, và con đường để mà quay trở lại với danh hiệu, với chiến thắng của Bagnaia sẽ còn rất là xa nữa. Anh em thấy như thế nào về hoàn cảnh hiện tại của Bagnaia thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha.